Sửa lại một tấm ảnh do một bạn trong nhóm fan gửi nha. Vấn đề chính của tấm ảnh này là gì? Thứ nhất, hình ảnh của bạn khá phẳng đúng không? Không có ánh sáng, không có khối, không có chiều sâu không gian. Thứ hai là gì? Thiếu chi tiết, tóc mắt quần áo không được tạo hình. Chúng ta dùng lớp nhân đôi trước nhé. Tô màu vàng sẫm, làm tối khung hình này xuống, giảm độ mờ xuống 50%. Tạo thêm một lớp chế độ hòa trộn mới, dùng màu vàng sáng tô vào bề mặt nhận sáng, như bên trái khuôn mặt, mũi, viền tóc chỗ này. Cổ ở vùng cơ ức đòn trũng và hõm xương đòn, chỗ xương quai xanh nhô lên cần tán sáng. Phần quần áo này cần chú ý. Bạn xem, ngoài phần rìa này ra, cũng cần chú ý phần nhô lên của hình dáng ngực. Phần highlight bên phải hơi nhạt một chút, rồi phóng to cọ vẽ lên ở phía dưới khuôn mặt, làm sáng vùng tóc có ánh sáng và bóng tối có rõ ràng hơn không. Dùng công cụ Liquify để cải thiện hình thể. Vai bên phải bị hẹp lại, cổ quá nhỏ, phần tóc bên phải cũng đẩy ra ngoài. Hai bên hốc mắt tô đậm lên nhé, chỗ này không được để phẳng. Hai bên trán cũng tô đậm thêm. Dùng cọ da bổ sung chút má hồng. Chóp mũi chỗ này hơi. Thể tích miệng, bạn thấy hai bên môi dưới đều được tô đậm. Môi trên là một màu son hình chữ M. Rồi chấm một chút highlight. Cái miệng nhỏ là xong rồi. Làm sao để vẽ chất mắt? Này, dưới đây tán sáng thêm một chút xanh xám vào bên trong. Trên con ngươi thêm một chút phản quang. Điểm sáng chấm thêm một chút như thế này. Chất liệu này chẳng phải đã hiện ra rồi sao? Bức tranh này hình như chưa vẽ lòng trắng mắt phải không? Mọi người biết lòng trắng mắt màu gì không? Đúng rồi, màu trắng xám đó. Đừng tô màu trắng tinh, phủ kín cả lông mi. Còn mí mắt kép và phấn mắt thì cần vẽ lại rồi. Mọi người đừng quên tròng mắt là tròn vo nhé. Chỗ này chắc chắn có sự thay đổi về khối. Phấn mắt và bọng mắt là gì nhỉ? Từ đuôi mắt đến đầu mắt càng ngày càng sáng. Lông mi cần vẽ lại một chút nhé. Móc lên móc xuống chọn móc, giống như viết chữ bát vậy. Nhanh lên một chút, làm vậy móc sẽ thuận hơn đúng không? Trời ơi đất hỡi, còn có nước mắt nữa. Mọi người chú ý nhé, nước mắt này phải chảy theo cấu trúc khuôn mặt đấy. Cậu vẽ tay nhỏ quá rồi. Lúc này nhìn lại khuôn mặt thấy ổn rồi. Khối tóc tôi thấy nhiều người không biết vẽ. Làm đậm phần tối của từng lọn tóc, tô sáng ở những chỗ phồng lên, ở đường chân tóc, hút màu ra rồi tán lên, nối liền với trán cho đều, rồi hút màu đậm theo hướng tóc, vẽ thêm vài sợi tóc. Của A Lượng cũng vẽ một ít nhưng không cần vẽ nhiều. Cuối cùng thì chúng ta chọn một màu sáng hơn để vẽ phần highlight này. Mọi người thấy không, bạn không cần vẽ quá nhiều chi tiết, có thể vẽ được cảm giác thể tích cho tóc đấy. Vẽ thêm vài sợi tóc trông tự nhiên và thoải mái hơn. Xem phần thân sửa thế nào. Dưới miệng chỗ này có bóng không nhỉ? Cơ ức đòn trũng và cạnh cổ có cảm giác thể tích nhẹ. Xương quai xanh có thể vẽ đậm hơn, trông người sẽ thon gọn hơn. Sửa lại phần dưới quần áo nhé, bố cục này có vấn đề. Khi mọi người vẽ người, phần dưới đừng để trống, anh hoặc là sa thải hắn, hoặc là bù đắp đầy đủ. Lớp voan mỏng ở đây có thể giảm độ trong suốt trước, rồi lấy bút kẻ vẽ vài đường là nó có chất liệu rồi. Còn hoa văn gì đó tôi vẽ bừa một. Các bạn có thể lên mạng tìm một tấm hình dán lên nó, làm vậy cho tiện. Phần giải bay lên cũng làm chi tiết thêm đi, viền đường kẻ trắng, thêm một ít chấm trắng, tăng thêm cảm giác trong suốt. Chỉnh lại trang trí một chút. Bông hoa này chưa vẽ ra được lớp trước sau của cánh hoa. Trước hết tô đậm để tách từng cánh hoa ra. Bên trái là sáng nhất, cánh hoa bên phải nhụy hoa có mặt sau đúng không? Rồi vẽ lại những chỗ sáng lên. Em thấy không, vẽ như vậy hoa không bị nhòe thành một đống nữa. Chất liệu kim loại thì chỗ sáng rất sáng, chỗ tối thì rất tối. Em nhớ đặc điểm này. Vẽ tất cả đồ trang trí bằng kim loại sẽ không có vấn đề gì. Trời ơi tôi ghét nhất vẽ đồ trang trí bằng kim loại. Làm đại cho xong, từ từ cho chút đi. Người vẽ xong gần hết rồi nhỉ? Thêm cái nền vào đi. Tô màu vàng xám trước đã. Tô sáng phần giữa, tùy ý chọn từ cọ vẽ lá cây, một loại lá cây vẽ ra phía sau. Dùng súng phun tiếp tục làm mờ nhẹ, làm mờ Gaussian kết hợp làm mờ chuyển động. Thả vài chiếc lá bay trong những cánh hoa đỏ ở lớp trước và sau, làm mờ chuyển động cho nó. Nếu có thể dán lên nền vài chữ viết bằng bút lông thì càng tốt. Những chi tiết nhỏ khác thì tinh chỉnh lại cho phù hợp. Xem sự khác biệt giữa trước và sau khi chỉnh sửa. Xem xong mà chưa nhớ rõ hả? Cô cưng có thể xem lại từ đầu.